Đang rồi. Hộp lên. Nước đào nữa. Nụ. Nước này đào nữa phải cắt cốt lọ. Cắt thầm cốt lọ. Đang tìm đá nó ở hổ mát nữa. Tỏi đặc cháy này. Làm cái sáng chưa đâu để làm canxi với mau bán này rồi đấy cái cho mà Bố